Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và như lần trước mình có một cái video hướng dẫn các bạn cách làm món, thực ra không phải hướng dẫn mà là có chia sẻ một cái video mình làm cái món gà tần túc bắc nhưng mà kiểu nó hơi dị dị một chút nhé. Ở đây thì mình dùng gà thì không phải là gà đen, gà ác, mà ở đây mình sử dụng gà bình thường thôi. Và nấu thì cũng có một số cải biến, như là mình cho thêm cái phần nguyên liệu là cà rốt này. Còn cái gia vị thì mình có dùng một số gói gia vị bán sẵn trên thị trường, như là cái gia vị hầm chân giò này. Đó, nó có rất nhiều thứ luôn. Hoặc là mình có thể dùng cái gia vị lẩu thuốc bắc này cũng được. Hôm đấy là mình dùng một cái loại gia vị riêng, không nhớ mã là gì. Và chúng ta dùng thêm cái là táo tẩu khô. Rồi hôm nay chúng ta sẽ ăn thử xem như thế nào nhá. Em xem cận cảnh cái món này. Nóng quá, vẫn đang nóng anh em ạ. Anh em thì thấy rằng đây có táo tàu này. Nhưng cái này là nó trong sẵn cái bột mà có mình mua, nó có sẵn cái này như là gạo cái gì đấy anh em, mình cũng không biết. Nó nhiều vị thuốc lắm. Đây này, đó. Cả những cái vị thuốc bắc này. Và mình có cho thêm cái ngải cứu. Đó. Là tần với ngải cứu thì rất tốt. Và thứ hai, cái ngải cứu này khi mà chúng ta đun lên thì cái lượng mỡ mà con gà tiết ra thì cái ngải cứu nó sẽ hấp thụ hết. Đó, nên nó sẽ đỡ mỡ hơn, ăn nó đỡ ngán hơn. Đó. Hoặc là nếu các bạn làm ở nhà thì mình có thể cho thêm những cái như là sâm này, củ sen, hoặc là mình cũng chưa thấy ai nấu với chuối rồi. Không nào thử làm. Rồi đây, cái này thì mình cho có khoảng nửa con gà thôi. Tại đây vì nếu đun ở con gà thì nó sẽ rất là lâu, và mình cũng muốn thử xem là những cái gia vị là cái nào ăn sẽ ngon nhất. Cái này mình sẽ làm ở những cái video tiếp theo. Và chúng ta thử với gói gia vị gia vị hầm thuốc bắc xem nào. Rồi, chắc là mình sẽ sát thử một miếng ra lên một cái bát nhỏ. Sát thử một miếng xem như nào. Tôi sẽ thử ít cái này xem nào. Trước cái nước dùng xem thế nào nhá. Ngon lắm anh em ạ. Ở Việt Nam mình cũng có món này đấy, không biết Trung Quốc có không ạ? Hình như là cái món này là phát điểm từ Trung Quốc này. Có cà rốt này, ăn thử ít cái này xem nào. Gà to quá, không biết sắt được ra kiểu gì anh em. Cái quả táo xem. Thì gà này chắc là mình sẽ phải nó vẫn còn rất là dại luôn anh ạ. Đấy, thì gà này. Ngon lắm. Gà nó bùi, ăn không mặn, không phải chấm gì luôn ạ. Thực ra cái món này, nếu mà gà tần thuốc bắc này mình có thể chấm với muối tiêu chanh, hoặc là chấm kiểu chẩm chéo tây bắc cũng được. Nói chung là chấm xì dầu cũng được. Đây mình sẽ ăn không chấm gì cả, tại vì nêm vừa rồi. Khá là ngon luôn. Thử nước dùng sao. Nước dùng béo lắm. Ăn mấy cái này như kiểu ăn cơm. Ngon. Thử cái cà rốt này nào. Đây cà rốt nha, không phải thuốc bắc đâu. Ngon. Cà rốt mềm lắm, thơm. Thử cái miếng táo tẩu xem. Táo tẩu bở, ngọt, có vị chua chua. Cái này không có táo đỏ. Nước dùng rất là ngon luôn. Ngon quá. Nó mới ngon nhá, cuộn ăn nó sẽ tanh. Cả không tanh, không gây một chút nào luôn. Đấy, khi mà mình làm mình có bóc có muối rồi. Và anh em là muốn gà nó đỡ tanh hoàn toàn thì mình có thể trần qua nước sôi. Rồi mình bỏ qua bớt đấy, nấu luôn các bạn. Ngon lắm. Giờ thử sang miếng ngải cứu này. Cái nào? Cái ngải cứu này mình làm có một lạng mấy rồi, cũng nhiều đâu. Ngon lắm. Nó không đắng thế nào.
Tại vì cái vị đắng, vị hăng thì nó tan hết trong cái nước này rồi, mà thêm nữa nó hấp thụ thêm cái mỡ của gà này, ăn nó rất là bùi luôn, đúng không? Ngải cứu này thì không phải ngải cứu tươi các bạn, mà chỉ chọn những cái ngải cứu nó ăn sẽ ngon hơn. Mình trừ cái rồi hay là đây này, cái của nó đây này. Cái này là trong cái gói gia vị người ta cho cái hạt gạo sao ạ, ăn nó như xôi. Dưới đây là vẫn rất là nóng rồi các bạn. Đây có hạt sen này, đó, cái vị bổ mà. Nhà nào ông nào có vợ đẻ này, vợ chửa hoặc là vợ sau sinh, hoặc là nhà có người ốm thì mình có thể nấu món này ăn rất là tốt, phục hồi rất là tốt. Cái ngải cứu này nó có rất là tốt luôn, giải cảm. Và đặc biệt là như cái thời điểm hiện nay là cái thời điểm mà Covid-19 nó đang hoành hành rất là dữ dội luôn. Mình nghĩ rằng món ăn này nó sẽ là một cái bài thuốc, nó sẽ giúp vào tăng cường sức đề kháng cho mọi người, và làm nó cũng đơn giản thôi. Mình tính cái chi phí nhá, mua một cái gói này nó chỉ khoảng có 12.000 này. Một con gà này là khoảng 1,5 cân, khoảng có 92.000. Ở đây mình có dùng có nửa con thôi, còn nửa con sau sẽ thử về cái một trong hai gói này. Nửa con như vậy nó sẽ rơi vào khoảng tầm chưa đến 50.000 các bạn. 92 mà chia đôi ra nó chỉ khoảng là 47.000, à quên 46.000 thôi. 46.000 cộng với gói này 12.000, khoảng là 57.000 rồi. Mình mua thêm một ít cà rốt, cái này cái rẻ không, ngải cứu có 7.000. Như vậy là mình tính sơ sơ là chưa đến 60.000 một cái nồi này. Tất nhiên là ở ngoài hàng người ta nấu sẽ dùng là cái con gà ác, nó sẽ bé hơn và cái thời gian hầm nó sẽ nhanh hơn, và con gà này ăn nó sẽ mềm hơn. Ở đây thì mình dùng con gà trước là gà gì nhỉ, gà bóng với gà bọng gì các bạn, mà thịt nó sẽ dai hơn các bạn. Mình chỉ ăn thịt dai. Ở đây ăn thử cái miếng mà còn nó có cả mỡ thế nào, ăn thử cái miếng này nhá. Đây nó sẽ có con gà này đó, eo nhìn yêu thế đó, con gà này nhá. Cái phần này thịt gà không bị trắng, tại vì nó sẽ ngấm cái màu xanh của ngải cứu vào, và ăn cái mỡ thì nó sẽ đỡ mỡ hơn các bạn, tại vì lúc mà cái thời gian mình hầm ra cái mỡ này nó sẽ chảy ra, và những cái như là cái vị thuốc bắc này nó đã ngấm hết rồi. Cả cà rốt này nó cũng có cái tác dụng bổ máu rất là tốt này. Thử miếng cà rốt này, có cà rốt nó nghe rất là ngon. Mình thấy mọi người làm thì cũng cho cà rốt bây giờ, nhưng mình thấy cà rốt nó cũng là một vị thuốc rất là tốt. Tôi ăn thử cái cánh nữa không, ăn thử cái phần mà nó có cả mỡ này. Đây nó mới cái chân này nó tan ra rồi mà. Đó, thử cái miếng này nha. Bình thường là chúng ta ăn nó sẽ là màu đen, tại vì người ta dùng gà khác. Như gà này mình dùng gà bình thường thôi. Ngon lắm các bạn, nó không ngán như gà luộc đâu. Xương mềm có thể nhai được luôn các bạn. Đây mình nung 30 phút rồi nhá. Cái này thì thông thường chúng ta nấu chúng ta chỉ ninh trong 30 phút thôi. Các bạn nào mà nấu cho người già ấy, rồi sang yếu các bạn có thể ninh lâu hơn. Cái này ninh càng lâu càng tốt. Tại vì những cái thuốc bắc này chúng ta để càng lâu thì nó kiểu như là chúng ta ninh thuốc bắc thì chúng ta ninh thời gian càng dài càng tốt. Nó cái nước đầu tiên, nước suýt ấy, đó nó sẽ tốt hơn. Tối thiểu phải ninh trong vòng 30 phút nhá. Gà chúng ta luộc 15 phút đã chín rồi. Mình sẽ dùng những gà chọi này. Thường là cái món này những con nào cái dai dai người ta sẽ những con gà già ấy, mình sẽ làm kiểu này. Còn các bạn thật sự tôi cái cánh của nó tôi ăn rất là khoái luôn. Xương này mềm mới là mềm, cắn được cả xương này. Mềm ngon, ngon xương. Và cái phần này ngon nhất này,
nó có cả lạc cả mỡ ấy. Phải để nghiêng cả con này nhá. Riêng gà tần này chúng ta phải để nghiêng cả con, không được chặt ra. Đó, ngon chưa? Ngon thật đấy. Rất là nhiều luôn. Ăn được gà này. Đấy. Rất là nhiều các bạn. Đây, cả cái đùi gà này, tôi gặm từ cái đùi gà này nhá. Xem nào. Mềm, bùi á, thơm một chút bác. Còn dã man không ạ? Rẻ nữa. Trước mình có làm rất nhiều video về gà nướng rồi, mà ăn xong nó rất là ngán. Còn món canh này thì ăn rất là hợp luôn. Để mình thử ít cái mà ngày thứ vậy hơi ít các bạn. Mình nghĩ rằng 2 lạng nó sẽ vừa hợp hơn. Ngon quá. Món này không phải chấm như các bạn, các ông có rúng cho tôi vào cái nước này này. Đó. Đây là phải có phần mỡ mỡ ăn nó mới bùi các bạn. Ngon. Quá đã luôn. Cái cà rốt các bạn. Ngon. Mãi chưa hết cái đùi nữa. Ngon quá. Ăn con này nó mới vừa, nó ăn càng nhỏ hơn, nó nhanh hết lắm. Ôi trời, cái này là cái gan nó sao? Ngon quá các bạn, không ngấy thế nào luôn, là bùi luôn. Xương mềm lắm, nhai được không ạ? Thôi cái mình không ăn xương đâu, ăn xương no mất. Đã vớt xem cái ngải cứu thế nào. Tôi khoái ăn cái ngải cứu này này, ngải cứu bùi này, ăn tốt này. Ôi, mồ hôi nó vã ra. Nhân nó cảm ăn cái món này thì tuyệt con bà hàng lươn luôn. Làm đơn giản mà, không mất thời gian gì đâu. Bát này không cho gừng. Đúng không? Trong cái gói gia vị người ta cho sẵn cả gừng này các bạn. Đây, cái bã gừng này. Các bạn mua gói tiềm gà là người ta cho sẵn hết, chả là gì. Các bạn nấu kém nhất thì cũng biết là như kiểu mì ăn liền ấy, thả gà vào, rồi xay gà, cho gia vị vào. Có muốn ngon thì cho thêm cái này này. Đó. Quá đã luôn. Sự no quá.
Xương mềm tan à. Ôi, cái ăn mình hay là nó rồi. Đây, tí cho trong củ cháo này. Ăn vào bạn. Chẳng nói. Đó đấy. Hút một tí cái nước này. Nước trong này nó còn đóng á, còn cái nước này nó nguội. Thôi, dừng video ở đây. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta đã trải nghiệm thử món gà hầm, gà tần chứ, gà tần thuốc bắc phải cứu theo phong cách của Vạn Hồng Vlog. Nghĩ rằng đây một món ăn rất là ngon và rất là phù hợp với cái thời điểm dịch Covid-19 như bây giờ. Chúng ta ăn có thể bồi bổ sức khỏe, tăng cường sức đề kháng, một món ăn rất là đơn giản và dễ làm. Chúng ta chỉ cần mua cái gói gia vị này, thả gà vào, vệ sinh cái là đun nửa tiếng là ăn được ngon, rất là dễ dàng luôn. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có trải nghiệm các món ăn khác nhé.